có những người thầy không đấu võ giỏi, lên sàn đài đấm chắc một tí là chết. Họ không đánh giỏi nhưng mà họ có chiến thuật giỏi, và họ có năng khiếu, họ có thiên hướng làm thầy hơn là làm võ sĩ. Có nhiều người học võ chỉ có cái thiên hướng đấy là mình phân tích đó. Có người thì chuyên về đối kháng, có người đấu võ rất giỏi, đánh trận nào thắng trận đó, nhưng mà ra làm thầy không làm được, không làm thầy được, nhưng mà làm võ sĩ được. Làm thầy phải có cái năng khiếu về cái sự truyền đạt. Hi, xin chào quý vị và các bạn, mình là Vin. Chào mừng các bạn đến với kênh Vin Kung Fu. Hôm nay mình sẽ giải đáp cho các bạn, giải thích cho các bạn một chút để các bạn hiểu hơn. Đây cũng là một cái chương trình giống như là mình tâm sự với nhau về võ thuật ha, để chúng ta hiểu một xíu. Những cái bạn nào mà bạn không nắm rõ thì mình sẽ giải đáp cho các bạn chi tiết hơn để các bạn nắm rõ hơn, để chúng ta tập luyện võ cho nó tốt ha. Hôm nay mình sẽ nói về cái vấn đề đó là cái chuyện cái mục đích học võ, để các bạn nên phân biệt rõ ràng. Tại vì nhiều bạn học võ chúng ta bị hiểu lầm và không hiểu rõ cái này, cho nên bạn học võ nó sai cái mục đích, và nó dẫn đến khi mà sai mục đích học võ, nó dẫn đến học sai phương pháp, nó dẫn đến học lung tung, lúc học đây, lúc học đó, lúc học chạy lung tung, rồi kết quả nó chả ra đâu, và nó xảy ra nhiều cái gọi là cái hậu quả, những cái điều xấu, chẳng hạn như bạn dùng võ vào những cái việc nó không có tốt đẹp ha, rồi nó xảy ra rất là nhiều cái tệ nạn ha. Cho nên cái vấn đề nguồn gốc nó từ cái mục đích học võ, và nhiều cái cuộc tranh cãi, đánh nhau cũng thế, cũng từ cái vì cãi nhau vì mục đích học võ. Nó liên quan cái chuyện này hôm nay. Rồi bây giờ mình sẽ quay lại cái mục đích học võ là gì. Ngày xưa chúng ta có cái mục đích học võ ngày xưa nó khác, và thời hiện tại, thời năm 2022, năm bây giờ là chúng ta sẽ học võ với cái mục đích khác. Ngày xưa cái thời chiến tranh, cái thời phong kiến, cái thời xa xưa ấy, thì chúng ta học võ để làm gì? Để bảo vệ đất nước này. Tại vì thời chiến tranh mà, học võ để bảo vệ đất nước này. Học võ là cái thời kiếm hiệp, như các bạn coi phim Trung Quốc, phim đồ á, chúng ta kiểu như học võ là để tranh giành quyền lực, tranh giành những cái địa bàn rồi tùm lum tè le đó ha. Ngày xưa chúng ta học võ để có nhiều cái mục đích, nói chung là liên quan đến đánh nhau luôn. Thực tế là như vậy, nói ngắn gọn là liên quan đến đánh nhau, tranh giành rồi thể cái sức mạnh ha, cái quyền lực, sức mạnh ha, đánh nhau rồi hạ nhau, giết nhau tùm lum. Nhưng mà thời bây giờ thì nó không học võ vì như vậy nữa. Bây giờ chúng ta học võ thiên về gọi là thể thao hơn. Ngày xưa chúng ta học võ thì thiên về vấn đề để tự vệ, để bảo vệ, rồi nhiều thứ chính là quan trọng, bởi vì thời thế nó loạn lạc. Còn hiện nay thì các bạn biết rồi, thời nay thì chúng ta sống đặc biệt mà nói ở môi trường Việt Nam nhá, mình không nói chuyện ở Nga, Ukraine, mình nói chuyện ở Việt Nam. Môi trường Việt Nam chúng ta đang sống trong một xã hội, một cái thời đại hòa bình, thì chúng ta không còn gọi là học võ để ra để đấm vỡ mặt thằng kia, ra để giết thằng này, giết thằng nọ. Chúng ta không học võ vì như vậy nữa. Hay là chúng ta không phải học võ là để chẳng hạn như là cướp nó giết mình, cướp nó tấn công mình sẽ đánh chết nó. Không, tại vì nếu mà bạn đánh chết nó thì bạn không đi tù cả. Vậy thì khổ mình chứ khổ ai đâu, đúng không? Bây giờ bạn giết người là bạn bị bắt à? Không có lý do gì sự. Có nhiều võ sư cũng tự vệ, giết chết thằng kia cái đi tù thôi ha. Cho nên bạn lưu ý. Vậy thì nó hại mình chứ hại ai nếu bạn suy nghĩ cho kỹ. Vậy thì người ta học võ để làm gì nữa? Nếu mà học võ, tôi học võ để tự vệ, mà khi có chuyện xảy ra tôi đánh nó và tôi lại đi tù, rồi mang tai mang tiếng, rồi mất hết tương lai, mất hết cái cuộc sống của mình ha. Vậy thì học võ để làm gì? Võ dư thừa vứt đi ha. Cho nên cái liên quan đến cái mục đích của học võ, hiện nay chúng ta học võ liên quan đến vấn đề thể thao, liên quan đến vấn đề nghệ thuật, liên quan đến cái vấn đề gọi là sức khỏe nhiều hơn. Bạn lưu ý cái mục đích nhé. Mỗi thời mỗi khác. Thời ngày xưa chúng ta học khác. Ngay cả thời bố mẹ của mình, thời thế hệ trước một bậc thôi, thế hệ trước đã học võ kiểu khác rồi. Thế hệ trước là liên quan tại vướng víu cái thời chiến tranh, chúng ta học võ khác. Chẳng hạn như là chúng ta học võ để có thể đánh giặc, khi mà đi lính, đi bộ đội, đi các thái thì chúng ta phải đánh giặc
đánh địch của mình mà không biết võ sao đánh, đúng không? Chẳng hạn như là tiếp cận giáp lá cà, chứ đâu phải lúc nào bắn súng được. Nhiều khi bắn súng hết đạn phải bẻ cổ, phải kẹp cổ đập để đánh. Phải biết võ. Nói chung là quân đội phải biết võ. Cho nên quân đội đâu phải nhiều ông là cứ bảo là ôi dồi ôi, võ vẽ gì cầm súng bắn. Giỏi mấy ông cầm súng bắn coi bắn chết không? Bắn súng cũng phải học. Học bắn súng phải học, mà chưa nói súng đâu phải ai lúc nào cũng có và vũ khí đâu phải ai lúc nào cũng có. Vậy thì còn tay chân của chúng ta thì lúc nào cũng có, trừ trường hợp mấy người bị không có tay chân thôi nhá. Còn những người bình thường như chúng ta thì chúng ta đều có tay chân. Vậy thì tay chân nó trở thành một cái thứ vũ khí rất là nguy hiểm nếu bạn biết sử dụng Cho nên học võ, nhưng thời nay chúng ta ít sử dụng cái điều đó. Nếu mà tại vì khi mà có cướp bóc, có trộm cướp xảy ra, hay là có sự này sự kia thì đều hiện nay chúng ta có nhiều camera, đúng không? Ăn trộm ăn cướp thì cũng có camera, rồi luật pháp nhà nước cũng chặt chẽ. Có chuyện gì là hơi tí hở ra, thằng nào làm bậy làm bạ gì là hơi tí cả nước biết rồi anh nào mà trốn tù ra phát cả nước biết truy nã luôn. Trốn theo nổi đó. Cho nên bạn hiểu thời nay thì vậy thì chúng ta học võ vì mục đích gì? Nó không có phải dư thừa đâu, nhưng mà chúng ta chuyển cái hướng, cái mục đích của học võ nó khác. Thứ nhất đó là học võ để khỏe, để rèn luyện sức khỏe. Bạn biết trải qua cái mùa dịch Covid vừa rồi thì chúng ta ngay cả ví dụ như nhà mình có người thân cũng bị mất vì Covid, thì các bạn hiểu, nhà ai có người thân mất Covid các bạn sẽ hiểu. Lúc ra đi thì đang vui vẻ mang về một cái hũ rồi, cho nên cái sức khỏe rất là quan trọng, cực kỳ quan trọng. Vậy thì bạn tập môn gì cũng được, không phải chỉ mỗi môn võ. Chẳng hạn như bạn tập yoga, bạn tập kickboxing, bạn tập võ cổ truyền, bạn tập taekwondo, hay là bạn chạy xe đạp, bạn chơi cầu lông, bạn chơi tennis, bạn chơi cái gì cũng được. Hay là mấy ông mà kiểu doanh nhanh các thứ, bạn chơi golf, chơi golf rồi các thứ, bạn chơi cái gì cũng được. Vận động thể thao là nó sẽ giúp cho cơ thể bạn rất là khỏe mạnh Rồi ăn uống đầy đủ. Vậy thì võ nó cũng là một phần rất là quan trọng. Rồi đấy là về sức khỏe. Thứ hai là bạn tập vì bạn đam mê võ thuật. Giống như mình thật sự là mình khi mà học võ, cái mục đích học võ của mỗi người khác nhau. Ví dụ như là một cái võ sĩ nào đó họ sẽ có thiên hướng chuyên về chiến đấu trên sàn đài. Họ muốn chiến đấu đối kháng, đấm đá, chọi gối vật các thứ, đánh tự do, đánh gọi nói chung là đấu võ ở trên sàn đài. Thì họ có cái đam mê, họ có năng khiếu và họ chuyên về cái đó Còn có những người học võ họ chuyên về làm thầy. Có những người họ không đấu giỏi. Bạn hiểu này, có những người thầy không đấu võ giỏi, lên sàn đài đấm chắc một tí là chết. Họ không đánh giỏi nhưng mà họ có chiến thuật giỏi, và họ có năng khiếu, họ có thiên hướng làm thầy hơn là làm võ sĩ. Bạn hiểu này, học võ có nhiều hướng lắm, có nhiều nhánh lắm. Bạn hiểu, không phải cứ học võ là phải đánh nhau. Có nhiều người học võ chỉ có cái thiên hướng đấy là mình phân tích Có người thì chuyên về đối kháng, có người đấu võ rất giỏi, đánh trận nào thắng trận đó, nhưng mà ra làm thầy không làm được, không làm thầy được, nhưng mà làm võ sĩ được. Làm thầy phải có cái năng khiếu về cái sự truyền đạt, rồi có nhiều thứ, cái sự tinh tế, rồi có nhiều cái, nói chung là cái đấy mình sẽ nói khác, nhưng mà nói phần qua cái tập khác Nhưng mà cái tập này mình sẽ phân tích cho các bạn cái mục đích nó khác nhau như thế. Để bạn học võ, khi mà bạn học võ bạn chọn lựa cho nó chuẩn một tí. Bạn học võ bạn muốn làm võ sư, bạn muốn làm một người truyền cảm hứng, bạn muốn chỉ dạy kiến thức cho người khác, hay là bạn muốn đi đấu võ đài, bạn muốn giành huy chương, nó khác với bạn học vì đam mê. Tôi không cần bất cứ cái huy chương nào cả, tôi không cần bất cứ cái bằng khen nào cả, tôi không cần người ta phải vỗ tay cho tôi. Tôi học một mình, tôi tập, tôi đóng cửa, tôi tập một mình ở nhà, tôi tập ngày tập đêm, tôi tập điên cuồng tập, nhưng mà phải tập chuẩn, tập các thứ. Tôi tập vì đam mê thôi, chả cần ai nhìn, chả cần ai vỗ tay, tôi vẫn tập. Tôi mệt, tôi chán, tôi vẫn tập. Tôi buồn, tôi ra tôi tập võ. Tôi vui tôi cũng tập võ. Đấy, thì có nhiều mục đích. Có những người sống nếu mà càng như vậy thì nó càng thoải mái. Còn có người thì học võ là để tranh đấu, là lên chức, là làm chủ tịch, hay là làm gì đó, mấy thầy hay là ai là tranh đấu nhau, rồi nó khác. Đấy, tùy mục đích của nhau Nhưng mà không phải cái nào xấu, cái nào tốt. Nhưng mà xấu hay tốt tùy người. Nghề nào cũng có cái tốt và có cái xấu và cái chức vụ nào cũng có cái người tốt, có người xấu tùy cái mục đích của mỗi người. Nhưng mà cho nên các bạn phân biệt cái mục đích nó khác nhau, nó dẫn đến nguyên cái đằng sau nó khác nhau. Để khi bạn học võ bạn lưu ý trước khi đi học võ bạn nên làm gì. Có nhiều bạn thì bảo là bây giờ trước khi đi học võ thì mình sẽ đi mua đồ võ, mình sẽ đóng tiền học phí, mình đi mua cái gì đấy rồi tùm lum tùm le gì đó vân vân. Nhưng mà cái quan trọng bạn cần lưu ý đó là
bạn cần xem mục đích học võ của bạn là gì. Bạn học võ vì giống nãy mình kể đó, bạn muốn là võ sĩ đấu võ đài giống Nguyễn Trần Duy Nhất, hay là giống ai võ sĩ nào đấy, Cung Lê Cung, hay là tất những cái võ sĩ nổi tiếng Pacquiao hay là Mayweather ấy gì vân vân, nhiều môn võ ha. Bạn muốn làm võ sĩ đấu võ đài hay bạn chỉ muốn múa quyền? Cho nên liên quan cái vấn đề mục đích ấy, thời hiện nay ấy, chúng ta thường tập về theo hướng thể thao hơn, không có chiến đấu kiểu giáp lá cà như là thời chiến ha. Còn nếu bạn muốn giáp lá cà, muốn đánh thì bạn phải nên đi theo học môn võ MMA, môn võ tổng hợp, hay là môn Muay Thái. Chúng ta vào sàn đấu, lồng sắt, lồng bát giác thì chúng ta đánh nó rất là máu me ha, gục là rớt xuống đất đập tiếp, đập trên đè xuống, đè siết cổ chơi dưới đất tiếp, gọi là địa chiến, đánh tiếp. Đánh kiểu MMA á, đánh kiểu là cái đánh võ tổng hợp, đó là cái chiến đấu là nó thực tế nhất và nó liên quan, nó cũng có nghệ thuật đấy, nó không phải gọi là bạo lực đâu, nó là liên quan, nhưng mà nó phản ánh cái tính chất của võ thuật nhiều nhất, là môn võ tổng hợp. Còn những cái môn võ như võ cổ truyền hay võ taekwondo, môn khác ấy, thì ví dụ hay boxing cũng vậy, chẳng hạn như ôm nhau cái là trọng tài can ra thì nó bị gián đoạn, đúng không? Bạn thấy không, khi mà đang đấu thì ôm cái giáng ra tự nhiên nó mất hứng, tèo rồi. Còn môn võ tổng hợp ôm vô quật tiếp, đè xuống đập tiếp, siết cổ đập tiếp đấm cho khi nào thì bắt đầu mới ra ha. Đó, cho nên tùy môn võ ha. Còn nó thiên về thể thao thì chúng ta mặc áo giáp, rồi mặc đeo ki, đeo mũ bảo hiểm, các thứ nó đầy đủ hết rồi. Rồi đánh ôm vào nhau là dừng, vật xuống là dừng, giang ra đó thì nó thiên về thể thao ha. Cho nên tùy các bạn nhé, tùy cái mục đích. Bạn nhớ xác định, quay lại một xíu, đó là bạn nhớ cái xác định cái mục đích học võ của bạn là gì. Học võ quan trọng lắm, cái này cực kỳ quan trọng. Trước khi đi bạn phải xác định bạn muốn đạt được cái điều gì. Đó là điều cực kỳ quan trọng, bạn đừng bỏ qua. Có rất nhiều, thật sự là rất nhiều, nói ở Việt Nam thôi, rất nhiều bạn, người học võ, chắc cả triệu người, bao nhiêu triệu người học võ. Tại vì người Việt Nam mình bao nhiêu triệu nhỉ? Bây giờ mình quên xem thống kê, nhưng mà chắc phải 98 hay là cả 100 triệu người Việt Nam rồi. Nếu mà tính cả hải ngoại nó chắc cả 100 triệu á, cả hơn ấy. Đó, người Việt Nam thì bao nhiêu triệu người học võ trong một cái khu phố, trong một cái làng thôi, trong một gia đình thôi, đã có ít nhất chắc có phải ông bố học võ, hay là thằng con học võ, ông cháu học võ, nói chung nhiều học võ lắm. Nhưng mà thường còn lên đỉnh cao thì ít người. Vậy tại sao? Lên đỉnh cao thì chắc chỉ đếm trên đầu ngón tay, tên người này, tên người này, tên người này, chứ hàng triệu người có ai biết là gì đâu ha, có ai gì đâu, không đạt được cái gì cao siêu cả ha. Cho nên nó liên quan cái vấn đề cái mục đích học võ bạn là gì ha. Bạn muốn thi đấu đạt huy chương vàng thì bạn cần xác định cho kỹ. Bạn muốn làm võ sĩ, xác định cho kỹ. Bạn muốn tranh đai vô địch, xác định cho kỹ. Bạn muốn làm võ sư để thi lên đai, lên cấp, từ cấp đai thấp nhất đến lên cấp đai cao nhất, bạn cần phải xác định cho rõ. Rồi bạn muốn học vì đam mê, không cần đai, không cần bằng cấp, không cần gì cả, bạn học chỉ vì bạn thích võ, tự tập và vậy thôi, thì nó lại khác, phương pháp nó khác, mục đích nó khác nha. Cho nên đấy, hôm nay mình sẽ giải đáp sơ sơ cho các bạn. Cái quan trọng nhất là cái mục đích học võ của bạn cần xác định cho kỹ trước khi bắt đầu học võ, hoặc là bạn đang học rồi thì bạn chưa có mục đích, bạn phải xác định lại để mục đích. Hoặc là bạn học võ để làm gì? Để bảo vệ kẻ yếu chẳng hạn, để giúp đời, để giúp người này người kia khi có hoạn nạn khó khăn bạn giúp, thì bạn nó lại khác nữa ha. Cho nên bạn cố gắng xác định mục đích, rồi sau đó các chương trình tập luyện nó sẽ khác nhau. Tại vì cái từ cái rẽ ra vậy, cái nhánh nó sẽ rẽ ra hướng khác nhau, phương pháp khác, tập khác và có nhiều đó ha. Rồi hôm nay clip hôm nay đã dài và mình chỉ muốn các bạn hiểu điều này thôi ha. Rồi chúc bạn tập luyện thật vui và có những kết quả thật tốt đẹp như ý muốn. Đặc biệt là hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo.